Tiếp tục diễn biến nảy lửa trên chiến trường Đông Âu, kẻ hủy diệt của Ukraine can quét chiến tăng Nga. UAV cảm tử của Nga lộ điểm yếu chết người giúp Ukraine dễ dàng triệt phá. Trong chuyến thăm đến thăm ngôi làng từng bị Nga chiếm đóng, với nhiều người dân bị nhốt trong hầm tối, Tổng thống Zelensky gửi lời nhắn cứng rắn đến người đồng cấp Nga Putin. Đó là gì? Trong khi đó, Tổng thống Nga truy tặng huân chương dũng cảm cho blogger Tatarsky, người thiệt mạng trong vụ nổ chấn động ở thành phố Saint Petersburg. Rộ nghi vấn vụ blogger Nga bị tấn công là thông điệp gửi đến ông trùm Wagner. Các tin tức đáng chú ý khác, Chủ tịch EC sắp đến thăm Trung Quốc. Belize tái khẳng định thắt chặt quan hệ với đảo Đài Loan. NASA công bố tên các phi hành gia trong chương trình chinh phục mặt trăng mới. Khai mạc triển lãm về Pharaoh Ramses đệ nhị ở Paris. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, sau những tháng mùa đông giằng co quyết liệt trên chiến trường, cho đến nay Nga và Ukraine vẫn tiếp tục các trận chiến tiêu hao với hàng loạt vũ khí được sử dụng. Trong khi Kiev nhận được nguồn vũ khí dồi dào từ phương Tây, thì Nga nhất mực tuyên bố tổ hợp công nghiệp quốc phòng của họ vẫn đủ khả năng cung cấp khí tài để chống lại vũ khí của phương Tây. Tuy nhiên, mới đây một đoạn clip lan truyền trên mạng cho thấy quân đội Ukraine đã tấn công loại bỏ lực lượng Nga bằng cách sử dụng tên lửa chống tăng Javelin do Mỹ sản xuất. Hiện Newsweek chưa thể xác định được vị trí chính xác diễn ra trận giao tranh này, nhưng lữ đoàn máy bay riêng biệt thứ 81 của Ukraine có căn cứ chính là ở tỉnh Donetsk, một trong những chiến trường khốc liệt nhất trong hơn một năm qua. Lữ đoàn đã đính kèm bài viết như sau. Đây là một câu chuyện khác về việc xe tăng Nga đã thua trận khi bị hỏa lực của Ukraine tiêu diệt. Chúng tôi vẫn đang ở trong buổi đi săn. Đây không phải là video duy nhất ghi lại cảnh một đơn vị của Ukraine triệt hạ xe tăng của Nga bằng tên lửa Javelin. Ngày 30 tháng 3, Lữ đoàn viễn chinh thủy quân lục chiến thứ 36 của Ukraine cũng đã dùng loại tên lửa chống tăng này để loại bỏ hàng loạt xe của đối phương tại làng Vodiane ở tỉnh Donetsk. Javelin là hệ thống vũ khí chống tăng hiện đại được vác trên vai của binh sĩ và có thể triển khai theo từng cá nhân. Washington đã cung cấp cho Ukraine loại vũ khí này từ những tháng đầu xảy ra chiến sự. Đầu tháng 3 năm nay, Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết họ đã cung cấp cho Ukraine các thiết bị phần cứng với tổng trị giá là 30 tỷ đô la Mỹ thông qua 33 vòng viện trợ. Theo thống kê của tạp chí Forbes, cuối năm 2022, Mỹ đã cung cấp cho quân đội Kiev 8.500 tên lửa Javelin. Quân đội Ukraine đã dùng vũ khí này để đẩy lùi những đợt tấn công lực lượng Nga vào thủ đô Kiev ngay từ những ngày đầu xảy ra xung đột. Theo nhà sản xuất vũ khí Lockheed Martin của Mỹ, tên lửa Javelin dễ sử dụng và có thể song hành cùng hệ thống Raytheon. Javelin được gọi là vũ khí bắn và quên vì nó có cơ chế dẫn đường không cần can thiệp thêm từ bên ngoài sau khi đã khai hỏa và có thể đánh trúng mục tiêu chính xác. Một tên lửa Javelin có thể được phóng ra từ bất cứ đâu, ví dụ như tòa nhà hay sau một cái cây với tốc độ nhanh chóng. Khi Tổng thống Joe Biden đến thăm một nhà máy sản xuất Javelin ở bang Alabama, ông nói, vũ khí này đã tạo ra sự thay đổi rất lớn cho Ukraine với sức mạnh khủng khiếp, giúp quân đội Kiev tăng cao khả năng phòng vệ. Tiếp tục với những loại vũ khí và cách thức mà Ukraine cho là hiệu quả để triệt tiêu các lực lượng Nga. Vừa qua, một trung tướng Ukraine báo cáo rằng các lực lượng Kiev đã bắn hạ hàng loạt UAV cảm tử của Nga do Iran sản xuất. Các chuyên gia cho rằng loại vũ khí này có thể bị đánh chặn nếu nắm được thời điểm mấu chốt để tấn công. Trung tướng Serhiy Nayev của lực lượng thống nhất cho biết các máy bay không người lái của Nga đã cố gắng né hệ thống phòng không Ukraine bằng cách chuyển đường bay liên tục. Hôm 1 tháng 4, các binh sĩ Ukraine đã bắn hạ 6 chiếc UAV Shahed-136. Trước đó, Bộ Tổng tham mưu Ukraine cũng báo cáo đã phá hủy thêm 10 UAV của Nga. Theo ông Nayev, cường độ tấn công bằng máy bay không người lái cảm tử của Nga là rất cao. Nga thường xuyên sử dụng các loại UAV tấn công như Shahed-131, Shahed-136 cỡ lớn vì chúng được trang bị đầu đạn có thể phát nổ dữ dội khi tiếp cận mục tiêu. Các loại máy bay không người lái này thường di chuyển với tốc độ chậm, với tầm bay khoảng hơn 19.000 km. Trước đây, một đoạn video được post lên mạng xã hội cho thấy các binh sĩ Ukraine đã tháo dỡ các máy bay không người lái thu được từ Nga.
Một sĩ quan tình báo Ukraine đã gọi UAV Shahid là thứ vũ khí đơn giản nhưng hiệu quả. Các chuyên gia cho rằng các máy bay không người lái cảm tử của Nga thường dễ bị bắn hạ nếu quân đội Ukraine phát hiện kịp thời. Chuyên gia Yuri Rubin của Viện Chiến lược và An ninh Jerusalem nói với Newsweek rằng chỉ cần nhìn thấy chúng là quân đội Ukraine có thể bắn hạ. Ukraine và phương Tây đã cáo buộc Iran cung cấp máy bay không người lái cho Nga để sử dụng ở chiến trường Đông Âu. Chính quyền Tehran thừa nhận có cung cấp UAV cho Nga, nhưng đó là vài tháng trước khi nổ ra xung đột. Hôm 3 tháng 4, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đến thăm làng Yahidne thuộc vùng Chernihiv ở phía bắc Ukraine. Tại đây, nhà lãnh đạo đã ca ngợi lòng dũng cảm của gần 400 cư dân khi họ bị lực lượng Nga giam lỏng 27 ngày trước khi được thả tự do vào đầu tháng 4 năm ngoái. Hồi tháng 3 năm 2022, Nga đã kiểm soát được làng Yahidne và giam cầm nhiều cư dân của làng ở một nơi có diện tích chưa tới 200 m². Tổng thống Zelensky đã có bài phát biểu vô cùng xúc động khi đến thăm ngôi làng. Ông nhắc lại việc 11 người đã thiệt mạng trong quá trình bị giam lỏng. Đồng thời, nhà lãnh đạo đã gửi lời nhắn đanh thép đến Tổng thống Putin rằng mong ông ấy sẽ sống phần đời còn lại trong một tầng hầm chật hẹp, giống như những gì mà người dân làng Yahidne đã trải qua. Phó Thủ tướng Đức Robert Habeck và Tổng thư ký Ủy hội châu Âu Marisa Prishinovic-Buric cũng tham gia chuyến thăm đầy ý nghĩa này. Trong 2 tuần qua, Tổng thống Zelensky đã thực hiện nhiều chuyến đi đến các vùng chiến tuyến để cổ vũ cho các binh sĩ Ukraine. Ông cũng gửi lời cảm ơn đến ông Habeck và bà Buric vì làng Yahidne vốn là một nơi quan trọng mà ông muốn các đồng minh của Ukraine tận mắt chứng kiến. Ông Zelensky khẳng định quân đội và giới lãnh đạo Nga, bao gồm cả ông Putin, sẽ phải chịu trách nhiệm cho những gì đã gây ra với người dân Ukraine. Sau khi Tòa án Hình sự Quốc tế ICC ra lệnh bắt giữ ông Putin với cáo buộc gây ra tội ác chiến tranh, Moscow đã phản đối và cho rằng lệnh của ICC thật tàn nhẫn và không thể chấp nhận được. Cũng trong chuyến thăm đến vùng phía bắc Chernihiv, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã từ chối đưa ra bất kỳ bình luận nào khi được hỏi về vụ nổ gây chấn động ở thành phố Saint Petersburg, Nga, khiến một blogger quân sự nổi tiếng nước này thiệt mạng. CNN dẫn phát biểu của Tổng thống Zelensky về vụ việc ở Saint Petersburg. Tôi không có bình luận gì. Đây là vấn đề của chính quyền ở Moscow. Họ phải tự quản lý các thành phố của họ. Còn tôi chỉ đang suy nghĩ về đất nước chúng ta, các thành phố của chúng ta. Hôm 2 tháng 4, cả nước Nga đã bàng hoàng trước vụ nổ tại một quán cà phê ở Saint Petersburg, khiến một blogger quân sự Vladlen Tatarsky thiệt mạng và hơn 30 người khác bị thương. Quan chức Nga hiện đã bắt giữ nghi phạm, một nhà hoạt động phản chiến tên Daria Trepova. Chồng của đối tượng, ông Dmitry Rylov, nói với tờ The Insight của Nga rằng vợ của ông đã bị gài bẫy là lợi dụng. Trong khi đó, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Ukraine có thể đứng sau vụ việc. Có bằng chứng cho thấy các cơ quan đặc biệt của Ukraine dính líu đến việc lên kế hoạch cho cuộc tấn công khủng bố này. Nhà ngoại giao Nga nói, 2 tổ chức đối lập của Nga là Đảng Tự do và Tổ chức chống tham nhũng của chính trị gia Alexei Navalny đã phủ nhận có liên quan đến vụ việc. Trong khi đó, hôm 3 tháng 4, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã trao huân chương dũng cảm cho blogger quân sự, đồng thời là phóng viên chiến trường Vladlen Tatarsky. Sắc lệnh truy tặng chính thức được công bố trên cổng thông tin pháp lý của Nga. Sắc lệnh nêu rõ, phóng viên Tatarsky được vinh danh vì lòng dũng cảm, can đảm trong khi thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn của mình. Vladlen Tatarsky, tên thật là Fomin Maxim Yurievich. Anh trở nên nổi tiếng trong vai trò là một phóng viên chiến trường và là một blogger nổi tiếng. Sinh ra ở Donbass, anh gia nhập một lực lượng dân quân địa phương sau cuộc đảo chính ở Kiev năm 2014. Anh xuất ngũ năm 2019 và chuyển đến Moscow. Sau khi xung đột nổ ra, Tatarsky đã quay trở lại Donbass để đưa tin về những diễn biến trên chiến trường. Theo đài CNN, dù là một trong những blogger quân sự nổi tiếng của Nga, nhưng Tatarsky đã có lúc chỉ trích những thất bại của quân đội Nga ở Ukraine. Các blogger đưa tin về cuộc chiến của Nga thường chia sẻ các báo cáo và bình luận cho những người đăng ký trên các nền tảng trực tuyến như Telegram. Một số blogger đã thu hút được hàng trăm nghìn người theo dõi. Việc công khai chỉ trích cuộc chiến này là điều hiếm thấy ở Nga. Vào tháng 5 năm ngoái, Tatarsky nói với CNN rằng anh không chỉ trích toàn bộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine mà chỉ trích một số giai đoạn riêng biệt. Anh cho rằng Nga sẽ đạt được các mục tiêu chính của mình ở Ukraine, nhưng điều này đòi hỏi phải có sự thay đổi lớn.
Tiếp tục sự kiện một quán cà phê ở Saint Petersburg bị khủng bố khiến một blogger quân sự Nga thiệt mạng. Mới đây, một cựu quan chức tình báo người Anh đã dự đoán rằng vụ việc có thể là do chính quyền Nga thực hiện nhằm gửi thông điệp đến ông trùm nhóm lính đánh thuê Yevgeny Prigozhin. Trả lời phỏng vấn với Sky News, ông Philip Ingram cho biết blogger Vladlen Tatarsky được xem là một người hoạt động bên trong đội ngũ của ông trùm nhóm lính đánh thuê. Đồng thời, blogger này ủng hộ ông Prigozhin hơn là Tổng thống Putin. Quán cà phê xảy ra vụ nổ bom cũng được cho là từng thuộc sở hữu của ông Prigozhin. Thời gian qua, Tập đoàn Quân sự Tư nhân và Bộ Quốc phòng Nga đã xảy ra mâu thuẫn căng thẳng khi ông Prigozhin tố Nga không cung cấp đạn dược cho lính đánh thuê ở Bakhmut. Cựu quan chức tình báo Ingram cho rằng việc blogger quân sự bị ám sát là một thông điệp gửi đến ông Prigozhin. Ông Ingram đã dẫn chứng là ông Prigozhin không hề tin Ukraine đứng sau vụ tấn công. Khi được hỏi nếu không phải Ukraine thì ai đứng sau vụ việc, ông Ingram trả lời rằng đó có thể là Nga. Ông nói, có thể một vài đặc vụ an ninh của Nga đã có mặt ở trung tâm thành phố Saint Petersburg để gửi thông điệp đến Prigozhin. Ông Ingram giải thích thêm, bản thân blogger Tatarsky cũng đã công khai chỉ trích Bộ Ngoại giao Nga trên các bài viết của mình. Sau cái chết của blogger Tatarsky, Tập đoàn Quân sự Tư nhân Wagner đã đưa anh vào danh sách được truy tặng. Nếu gia đình của Tatarsky đồng ý, quyết định truy tặng sẽ cho phép họ được hưởng các quyền lợi mà Tập đoàn Wagner cung cấp. Chuyển qua các thông tin nổi bật khác trên thế giới. Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC bà Ursula von der Leyen sẽ có chuyến công du đến quốc gia tỷ dân trong 2 ngày, từ ngày mùng 5 cho đến mùng 7 tháng 4. Chuyến thăm của bà von der Leyen diễn ra sau khi bà tuyên bố rằng mối quan hệ của Liên minh châu Âu và Bắc Kinh đang căng thẳng. Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC von der Leyen sẽ đến Trung Quốc với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron. Trong bài phát biểu tuần trước, bà nói châu Âu cần giảm thiểu rủi ro về mặt ngoại giao và kinh tế với Trung Quốc. Trong cuộc họp báo hôm mùng 3 tháng 4, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ning nói, điều quan trọng hiện nay là Trung Quốc và EU phải duy trì sự tôn trọng lẫn nhau và hợp tác cùng có lợi, vượt qua những bất đồng khó khăn và tập trung vào sự hòa hợp. Nữ ngoại giao đồng thời nhấn mạnh, Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với EU và coi chuyến thăm của các quan chức EU là cơ hội để cả hai tiếp tục tìm giải pháp giải quyết các thách thức toàn cầu, mang lại sự ổn định và tích cực cho một thế giới bất ổn hiện nay. Trong những năm gần đây, EU đã có nhiều bất đồng với Trung Quốc trong các vấn đề từ mối quan hệ thân thiết giữa nước này với Nga cho đến các cáo buộc vi phạm nhân quyền. Tuy nhiên, Bắc Kinh vẫn là một trong những đối tác thương mại lớn nhất của khối 27 quốc gia châu Âu. Ngày 3 tháng 4, bà Thái Anh Văn đã đặt chân tới Belize. Tại đây, bà và Thủ tướng John Briceno đã tái khẳng định tăng cường quan hệ ngoại giao giữa hai bên. Thủ tướng Briceno nhấn mạnh sự ủng hộ của Belize dành cho bà Thái trước tình hình căng thẳng ở eo biển Đài Loan hiện nay. Chuyến công du đến quốc gia Trung Mỹ của bà Thái diễn ra chỉ một tuần sau khi Honduras, hàng xóm của Belize, tuyên bố ngừng quan hệ ngoại giao với Đài Loan và tiến gần hơn với Trung Quốc. Trong buổi họp chung với bà Thái và Quốc hội Belize, Thủ tướng Briceno phát biểu rằng đây là một ngày lịch sử vì chuyến thăm của nhà lãnh đạo Đài Loan, bà đã vượt đại dương để đến đất nước chúng tôi và khẳng định các giá trị, mối quan hệ hợp tác cũng như cam kết sự thịnh vượng cho người dân Belize. Ông Briceno gửi lời cảm ơn đến đảo Đài Loan vì những khoản học bổng, chương trình nông nghiệp và gói viện trợ 16,5 triệu đô la Mỹ để xây dựng bệnh viện cùng trung tâm du lịch. Trước đó, bà Thái đã kết thúc chuyến thăm 3 ngày ở quốc gia Trung Mỹ khác gần đó là Guatemala. Hiện Guatemala và Belize, hai trong số 13 quốc gia duy trì quan hệ ngoại giao chính thức với đảo Đài Loan. Dự kiến bà Thái Anh Văn sẽ gặp Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy khi bà dừng chân ở Los Angeles vào ngày mùng 5 tháng 4. Ở khu vực Trung Đông, truyền thông nhà nước Syria mới đây đưa tin lực lượng phòng không đã đối đầu với tên lửa của Israel trên không phận thủ đô Damascus vào tối ngày 3 tháng 4. Theo truyền thông Syria, một số tên lửa của Israel đã bị đánh chặn. Phía Syria đã đăng tải đoạn video cho thấy hệ thống phòng không của nước này đã bắn trúng các mục tiêu xuất hiện trên bầu trời thủ đô, kéo theo đó là hàng loạt vụ nổ xảy ra. Trong những năm gần đây, Israel đã thực hiện cuộc tấn công nhằm vào các lực lượng thân Iran đang đóng quân ở Syria. Iran ngày càng có sức ảnh hưởng quân sự ở Syria khi chính quyền Tehran bắt đầu ủng hộ Tổng thống Bashar al-Assad trong cuộc nội chiến năm 2011. Phía Israel đã từ chối bình luận về các vụ nổ trên bầu trời Damascus tối ngày 3 tháng 4, cũng như các cáo buộc tấn công mà Syria đưa ra hôm 30 tháng 3. Trước đó vài ngày,
Truyền thông Iran cho hay Israel đã bắn tên lửa vào thủ đô Damascus của Syria, khiến 2 thành viên của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thiệt mạng. Các tin tức nổi bật về văn hóa, xã hội và không gian. Thưa quý vị, NASA hôm 3 tháng 4 đã công bố tên 4 phi hành gia sẽ tham gia sứ mệnh Artemis 2. Họ sẽ thực hiện chuyến bay đến mặt trăng trong 10 ngày vào tháng 11 năm 2024. Phi hành đoàn bao gồm chỉ huy Reid Wiseman, phi công Victor Grover, nhà khoa học Christina Kroll, cả ba là người của NASA và một người thuộc cơ quan vũ trụ Canada, Jamie Horser, cũng là nhà khoa học. Sứ mệnh Artemis được công bố trong nhiệm kỳ của Tổng thống Trump. Đây là phần tiếp theo của chương trình Apollo trong thập niên 60, với mục tiêu là một lần nữa sẽ đặt chân lên mặt trăng vào năm 2025. Tuy nhiên, việc thiếu kinh phí từ Quốc hội Hoa Kỳ đã khiến kế hoạch bị đình trệ. Hiện tại, chính quyền của ông Biden vẫn duy trì chương trình Artemis như một phần trong chiến lược cạnh tranh với Trung Quốc trong lĩnh vực không gian. Không giống như chương trình Apollo mà chỉ tập trung vào việc đặt chân lên mặt trăng, chương trình Artemis có tham vọng lớn hơn. NASA muốn thiết lập một trạm vũ trụ trên quỹ đạo mặt trăng, đóng vai trò là một điểm trung chuyển cho các nhiệm vụ trong tương lai. Thưa quý vị, vào ngày 7 tháng 4 tới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO sẽ kỷ niệm 75 năm thành lập. Thông tin được Reuters đăng tải. Liên Hợp Quốc đã thông qua việc thành lập WHO vào năm 1945 và đến ngày 7 tháng 4 năm 1948, cơ quan này chính thức được thành lập, với cuộc họp đầu tiên diễn ra vào ngày 24 tháng 7 cùng năm. Kể từ đó, WHO đã đóng vai trò dẫn đầu trong nhiều thành tựu về sức khỏe cộng đồng, nổi bật là việc loại bỏ bệnh đậu mùa và phát triển vaccine chống Ebola. Trong những năm gần đây, Cơ quan Y tế của Liên Hợp Quốc đã phối hợp với UNICEF, Liên minh đổi mới sáng tạo sẵn sàng cho dịch bệnh, CEPI và Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng Gavi triển khai cơ chế COVAX, chương trình đảm bảo khả năng tiếp cận vaccine COVID-19 nhanh chóng và bình đẳng giữa các quốc gia trên toàn cầu. WHO có trụ sở tại Geneva, hiện được lãnh đạo bởi Tổng Giám đốc Tedros Adhanom Ghebreyesus và có 194 quốc gia thành viên. Hàng năm, ngày thành lập WHO cũng là ngày sức khỏe thế giới. Ở Úc, các tranh luận đang gia tăng trên khắp nước này liên quan đến kế hoạch công nhận người bản địa trong hiến pháp, với câu hỏi chính là liệu điều này có giúp cuộc sống của người bản địa cải thiện hơn hay không. Phủ Úc đang tìm cách trao quyền lợi hơn cho những tộc người bản địa. Những sắc dân này sinh sống ở Úc gần 50.000 năm qua, nhưng không được đề cập trong hiến pháp hiện đại. Theo thể chế chính trị Úc, bất kỳ thay đổi nào trong hiến pháp cũng cần một cuộc trưng cầu dân ý. Hôm 23 tháng 3, Thủ tướng Anthony Albanese đề xuất sửa đổi hiến pháp. Người Úc sẽ bỏ phiếu từ tháng 10 đến tháng 12 về việc này. Mục đích là thành lập một ủy ban trong Quốc hội có tên Tiếng nói của người bản địa và người đảo Torres Strait. Người bản địa bắt đầu được đưa vào số liệu điều tra dân số của Úc sau cuộc trưng cầu dân ý năm 1967. Hiện nay các điều tra xã hội cho thấy điều kiện kinh tế xã hội của họ thấp hơn những người không phải bản địa. Cộng đồng người bản địa cũng có tỷ lệ tự tử, bạo lực gia đình và đi tù cao hơn mức trung bình ở Úc. Thưa quý vị, một cuộc triển lãm về vị pharaoh Ai Cập Ramses Đại Đế vừa mới được khai mạc vào hôm 3 tháng 4 tại Trung tâm Triển lãm Grande Halle de la Villette, thủ đô Paris, Pháp, với tên gọi Ramses Đại Đế và vàng của các pharaoh. Ramses Đệ Nhị là một trong những pharaoh nổi tiếng nhất. Ông cai trị Ai Cập trong 67 năm, là người cai trị lâu nhất ở Ai Cập cổ đại. Triều đại của ông được đánh giá là một thời kỳ thịnh vượng của văn minh sông Nin. Quan tài của Ramses Đệ Nhị được làm bằng gỗ tuyết tùng, dù ban đầu nó không được thiết kế cho ông. Hiện vật có lẽ có niên đại từ cuối Vương triều thứ 18, được phủ bằng vàng và khảm đá quý. Bề mặt quan tài sau đó được cạo và sơn vàng, cùng với việc bổ sung thêm các chi tiết về màu sắc và thẩm mỹ. Chiếc quan tài được nhìn thấy lần cuối tại Pháp năm 1976 ở công trình nổi tiếng Grand Palais. Sau đó, nó được xử lý chống nấm mốc và đưa vào tình trạng bảo dưỡng. Triển lãm sẽ bế mạc vào ngày 6 tháng 4. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.